và chúng tôi đang kiểm tra âm thanh. Quê, bạn đã sẵn sàng chưa? Let's go! Loa chai vang lên, bạn nghe rõ không? Loa phải tiếp nối, cảm giác thế nào? Cả hai loa cùng hòa vào điệu nhạc năng lượng bùng cháy, bay xuống trường không gian. Nam âm thanh đào pha bên phải giờ ra cao, nghe trong con sâu hơn trong tim mà nếu âm trường con thân có thể nói đã nhiều hơn. Anh kiểm tra đây để âm thanh thật hoàn hảo. Không đào pha tất cả rõ ràng. Không đào pha âm thanh chân thực. Âm thanh đào pha bên phải giờ ra sao để tiếng trầm có sâu hơn rung động tim. Và nếu âm trầm tốt hơn có thể loa đang ngước pha. Anh kiểm tra ngay để âm thanh thật hoàn hảo. Trẻ Kỳ Hàn chúc mừng bạn đã kiểm tra xong hệ thống loa. Nếu thấy video hữu ích hãy like ngay và share cùng bạn bè. Đừng quên subscribe để cập nhật tin tức mới nhất về âm thanh. Không đào pha, âm thanh tuyệt vời hơn phải không? Chúc mừng bạn, loa đã đồng pha rồi, bass đã căng, treble đã sáng, bạn đã sẵn sàng chưa? Hit the beat, let's go! Kỳ Hàn chúc mừng bạn đã kiểm tra xong hệ thống loa. Nếu thấy video hữu ích hãy like ngay và share cùng bạn bè. Đừng quên subscribe để cập nhật tin tức mới nhất về âm thanh. Không đào pha, âm tuyệt vời hơn phải không? Chúc mừng bạn, loa đã đồng pha rồi, bass đã căng, treble đã sáng, bạn đã sẵn sàng chưa? Hit the beat, let's go! Let's go!